Hai thầy trò Hoài không dù bao năm xa cách nhưng tình cảm tương thông nên phối hợp vô cùng ăn ý, đoạt được bảo kiếm thì đã sao chứ. Hôm nay các ngươi đừng có hòng mà rời khỏi Thiết Tâm đảo này nửa bước. Bị đánh quá, Thiết Cuồng Đồ phát cáu quát tháo om sòm, tiếng quát của ông ta chưa dứt thì ngũ thú lập tức phát động tấn công ngay. Không Nhi, con mang kiếm đi trước đi, sư phụ sẽ đi sau yểm trợ cho con. Năm đứa người không ra người, ngợm không ra ngợm kia hãy nếm thử luyện thiết thủ đi. Thiết Thần sau khi ra lệnh cho Hoài Không thì hai chảo lập tức vận múa. Ông ta lần này sẽ sử ra tuyệt chiêu của bản môn quyết cản cho được đám sư đồ của Thiết Cuồng Đồ. Thiết Thần bất chấp thân mình đang rơi vào tử cảnh trúng độc rất nặng, ông ta hít một hơi dài toàn lực thi triển tuyệt kỹ luyện thiết thủ ra. Luyện thiết thủ vừa được sử ra đã tạo thành một quả cầu khí nhiệt hất văng vũ khí của đám ngũ thú phóng đến. Chiêu thế mà Thiết Thần sử ra làm lưỡi cưa của Thiết Thử bị nung đỏ đến mềm nhũn. Thiết Thử chưa hết thất kinh thì chảo kình như lò than hồng của Thiết Thần đã tới. Ngăn ta ư, các ngươi chưa có đủ sức đâu. Đúng là đám hậu bối này sao có đủ tu vị để đấu lại Thiết Thần. Tay của ông ta vừa chạm vào Thiết Thử đã lập tức nung chảy phế bỏ vũ khí của y. Thiết Cước đang lao đến tính sơ múi nhìn thấy vậy cũng kinh hồn bạt vía. Ôi, nhìn tay ngươi kìa, đáng sợ quá, tay của lão nung chảy được cả sắt thép. Giáp bị nung đỏ lên rồi, hãy mau cởi ra nếu không tính mạng khó giữ. Thiết Đầu nhìn thấy huynh đệ rơi vào họa cảnh cũng vội vàng la toáng lên. Bên này Hoài Không y lời của Thiết Thần cầm tuyệt thế hảo kiếm hướng thẳng về phía mật đạo mà chạy. Hoài Không nhà ngươi chạy không có thoát được đâu. Thiết Chuẩn thấy Hoài Không sắp rời đi thì lập tức điều khiển cơ quan của mật thất. Cân điều khiển vừa gạt xuống thì một cánh cổng sắt to đùng ầm ầm đóng sập xuống. Hoài Không có thể thoát được ra ngay nhưng anh ta không làm thế mà giơ tuyệt thế hảo kiếm lên chặn lấy cánh cửa này. Sư phụ, chúng ta mau đi. Thấy Hoài Không không quên mình thì Thiết Thần trong lòng cảm thấy vui sướng lắm. Dù gì thì ông ta cũng đã có được một đồ nhi trung hiếu khó tìm, nhưng vui chả được lâu vì chuyện sau lại nối tiếp chuyện trước. Đại ca có biết vì sao mà đệ mất công giam cầm huynh trong khổ lao bao năm qua mà không giết đi không? Nhìn theo hướng âm thanh phát ra này thì ra Thiết Cuồng Đồ đã tranh thủ mặc thiên kiếp lên người tự lúc nào rồi. Là bởi vì huynh từng cho rằng đem thiên tội gắn vào thiên kiếp sẽ làm hỏng tính hoàn mỹ của nó. Huynh cho rằng ý tưởng đó của đệ là sai lầm. Để giữ cái mạng già của huynh lại chính là muốn huynh được tận mắt chứng kiến thiên tội khi gắn vào thiên kiếp sẽ hoàn mỹ như nào, tà ác như nào. Đệ muốn chứng minh kẻ sai lầm chính là huynh. Vừa nói Thiết Cuồng Đồ vừa từ từ bước ra khỏi ao máu. Tâm cuồng ý hận mà hắn ta nung nấu bao năm hôm nay đã có cơ hội được giải tỏa rồi. Không sai, thiên kiếp này một khi đã xuất ra thì bắt buộc phải thấy máu mới thôi. Đúng là số kiếp khó tránh. Thiết Thần nghe huynh đệ yêu to tiếng quay đầu lại đã nhìn thấy y đang nhảy ra khỏi ao máu. Thiên kiếp đã được Thiết Cuồng Đồ nai nịt gọn gàng vô cùng uy mãnh. Sắc mặt của Thiết Thần trở nên trắng bệch chứng tỏ ông ta đang hoảng sợ cực độ. Thiết Thần không nói gì thêm vội vã tung vó phóng người đi gấp. Bởi ông ta hơn ai hết là người biết rõ nhất sự lợi hại của thiên kiếp. Đám ngũ quái vì còn kinh sợ uy lực của luyện thiết thủ nên không ai dám đuổi theo Thiết Thần. Không Nhi, chúng ta xéo mau thôi. Thiết Thần nhanh như gió ôm lấy Hoài Không thoát ra ngoài. Ông ta dự tính cánh cửa sắt to đùng này sẽ làm chậm bước truy đuổi của Thiết Cuồng Đồ. Nhưng thật sự nó đã có chút sai lầm. Hai thầy trò chưa bước quá được bước thứ ba thì cánh cửa đó đã bị một cánh tay thỏ ra giữ lại. Chạy, các người nghĩ là còn chạy được ư? Thiên kiếp một khi xuất động thì tai kiếp ắt sẽ giáng xuống chôn nhân gian. Thầy trò Thiết Thần và Hoài Không tuy thành công trong việc đoạt lại tuyệt thế hảo kiếm và bỏ ra ngoài, nhưng Thiết Cuồng Đồ cũng đã đóng bộ thiên kiếp xong và đuổi kịp tới nơi. Không Nhi, tuyệt thế hảo kiếm này tuyệt đối không thể để rơi vào tay của Cuồng Đồ. Con mau mang kiếm chẩu gấp đi, tên này cứ để sư phụ ở lại đối phó. Biết rằng tình thế gấp gáp không thể lưu lực, Thiết Thần sau khi hô hoán lập tức vận kình xúc thế chiêu mạnh nhất trong luyện thiết thủ. Thiết Cuồng Đồ chưa kịp chui ra khỏi hang thì hai chảo của Thiết Thần đã táng thẳng vào giữa ngực của hắn. Một đòn hy sinh này của Thiết Thần đúng là làm cho người ta cảm phục, nhưng thiên kiếp do đủ loại chi bảo kỳ thiết đúc thành nên dù luyện thiết thủ nung chảy được sắt thép cũng phải chào thua trước nó. Không thể làm tan chảy kỳ thiết, nhưng sức nóng mà Thiết Thần truyền qua không phải nhỏ, Thiết Cuồng Đồ cũng vì sức nóng bá đạo này mà phải thoái lui. Thiết Thần lợi dụng phản lực từ đòn đánh lui được ra ngoài. Cũng may là ông già còn gân vào nhanh chứ không thì đã bị cánh cửa đè chết rồi. Thấy sư phụ đã thoát ra, Hoài Không liền rủ dê ông ta đi trốn cùng mình. Sư phụ, người hãy đi cùng con đi. Không, ta đã bị chất độc ngấm vào tim hết đường cứu chữa rồi. Sư phụ sẽ dùng chút sức tàn này từ thụ ở đây. Thấy cảnh sư đồ trùng phùng chưa lâu mà đã lại phải đường ai nấy đi làm, Hoài Không chần chừ không bước. Không Nhi, con phải nghe lời của sư phụ. Thiết Thần vừa nói vừa đưa một ngón tay lên. Ông ta có hành động kỳ lạ cắt phăng nó ném về phía Hoài Không. Hoài Không thấy vậy chả hiểu dụng ý của sư phụ là gì mà chỉ thấy vô cùng kỳ lạ.
Khi Hoài Không bắt lấy ngón tay này thì Thiết Thần liền gào toáng lên. Năm xưa sư phụ hành sự theo tình cảm nên ngày nay mới ra cớ sự này. Không nhi, con hãy lấy đại cuộc làm trọng, đừng có để tình cảm làm chùn bước nữa. Con hãy mau đi đi. Vừa nói Thiết Thần vừa thổ kình đấm mạnh vào vách đá làm nó sụp xuống. Hành động này của ông ta là quyết chí đồng quy vu tận với Thiết Cuồng Đồ. Hoài Không mắt thấy chuyện đau lòng nhưng nhất thời không biết phải làm sao. Không nhi, vật mà sư phụ trao cho con khi nãy vô cùng quan trọng, con phải bảo quản nó thật kỹ lưỡng cẩn thận. Lời cuối cùng của Thiết Thần vừa dứt thì đường vào mật đạo cũng đã bị đất đá bịt kín bưng. Cuồng Đồ, tới đi, ta cũng muốn đang lúc còn sống này được chiêm ngưỡng thiên kiếp, khi gắn thêm thiên tội sẽ đáng sợ ra sao. Thiết Thần có không muốn thì thiên kiếp cũng tới chứ chẳng cần phải cầu. Một tiếng nổ đinh tai buốt óc vang lên, cả bức vách nơi cánh cửa vào mật đạo đã bị chấn cho vỡ nát. Cánh cửa sắt nặng mấy ngàn cân như một cơn sóng lớn ập vào người Thiết Thần. Thiết Thần hai tay vận múa như bay đỡ lấy làm cánh cửa sắt lập tức biến dạng. Đại ca, năm xưa huynh không tán thành việc đệ lên làm trưởng môn là vì sợ có ngày đệ sẽ mạnh hơn huynh phải không? Cánh cửa sắt này bắn vào Thiết Thần là có chủ ý của Thiết Cuồng Đồ. Hắn ta e dè luyện thiết thủ của sư huynh mình nên lợi dụng cánh cửa này để tấn công né phải đối đầu trực tiếp. Nghe Thiết Cuồng Đồ phun ra những điều tưởng chỉ có mình và sư phụ biết làm Thiết Thần phát hoảng. Hả, thì ra là đệ cũng biết chuyện ngày hôm đó. Không sai, chính vì chuyện này mà khiến đệ nhiều năm nay canh cánh trong lòng. Nó kích thích đệ bất chấp thủ đoạn. Cuối cùng hôm nay ngày ấy cũng đã đến, ngày mà đệ đã mạnh hơn huynh. Đệ nhầm rồi, khi đó ta phản đối đệ làm trưởng môn thực ra là không muốn đệ bị công việc của trưởng môn làm cho phân tâm. Đệ có đôi tay đúc tạo trời ban một cặp, chỉ cần là chuyên tâm cầu tiến thì có thể trở thành một đại sư đúc tạo lưu danh thiên cổ. Ha ha, xem ra đệ đúc thành thiên kiếp này cũng là do tự ý tốt đó của huynh mà ra rồi đa. Thiết Thần bị Thiết Cuồng Đồ đè cho ná thở nhưng vẫn cố lấy hơi phun ra những lời húy lộng. Thiết Cuồng Đồ đâu phải con nít 3 tuổi nên nào có dễ bị lừa như vậy, hắn ta càng lúc càng ra sức ép chặt cánh cửa xuống đất. Sai rồi, đệ đúc thành thiên kiếp chỉ khiến đệ để lại tiếng xấu vang xa vạn dặm mà thôi. Hê, tiếng thơm hay thối cũng chả hề gì, giờ đây đệ chỉ biết sức mạnh mà thiên kiếp mang lại sẽ giúp đệ xưng bá chốn võ lâm, như vậy là quá đủ rồi. Nghe sư đệ của mình không có ý quay đầu, Thiết Thần tiếp tục lên tiếng khuyên răn về sự nguy hiểm thật sự của thiên kiếp. Khi con người quá phụ thuộc và dựa dẫm vào vũ khí, mà sức mạnh của vũ khí lại vượt quá xa sự khống chế của bản thân thì lúc đó sẽ gây ra tai kiếp. Tai kiếp ư, không sai, họa kiếp võ lâm sẽ vì đệ mà giáng xuống. Cuồng Đồ, nghe đại ca nói một câu này, nếu đệ lạm dụng thiên kiếp thì e rằng sẽ không có được kết cục tốt đâu. Lạm dụng thiên kiếp, kết cục không tốt, đệ chỉ bị ít người khiến đệ ra nông nỗi này chính là huynh. Lời hay ý đẹp của Thiết Thần như nước đổ đầu vịt, Thiết Cuồng Đồ chả thèm để chữ nào vào tai. Ba lưỡi dao trên cánh tay từ từ dọc nát cánh cửa sắt như thần chết ngoắc lưỡi hái vào Thiết Thần. Một cú kéo mạnh huyết trảo Thiết Cuồng Đồ đã xẻ nát Thiết Môn Đồng Nghĩa đăng xuất cho sư huynh ruột thịt của mình. To be continued.